Sa mạc, một trong những nơi khắc nghiệt nhất với nhiệt độ biến đổi chóng mặt, một vùng khô khan cằn cỗi không phù hợp với cuộc sống bình thường của con người do quá khan hiếm nước. Rất ít loại động thực vật có thể thích nghi với môi trường khắc nghiệt này. Một chuyến đi vào sa mạc nghe thì lành ít dữ nhiều, nhưng mà với những đôi chân mê đi thì không thể nào không bị cuốn hút. Mình vốn vô cùng muốn được đặt chân đến sa mạc lớn nhất thế giới Sahara, nhưng con đường thì còn xa quá. Vậy nên khi lên kế hoạch cho chuyến đi Ấn Độ thì một trong những nơi đầu tiên mình đưa vào danh sách chính là Jaisalmer, nơi có sa mạc Tha, sa mạc lớn thứ 3 của châu Á. Và trong tập phim này thì hãy cùng Hà đến với thành phố vàng Jaisalmer để cưỡi lạc đà đi vào sa mạc nha các bạn. Sau một chặng đường gần 600 km ngồi trên xe bus đêm từ Jaipur thì đến gần trưa mình cũng đã đến được Jaisalmer. Nằm gần biên giới Pakistan, Jaisalmer là thành phố quần tụ bao quanh ngọn đồi và là trung tâm của sa mạc Tha. Cái sa mạc chiếm đến 3/5 diện tích của bang Rajasthan. Tụi mình đang đi vào bên trong pháo đài Jaisalmer nè. Vì phòng khách sạn tụi mình đặt thì nằm trong cái pháo đài này. Các bạn có thể thấy màu sắc đặc trưng ở cái pháo đài này là màu vàng. Do là toàn bộ các công trình kiến trúc trong pháo đài này thì được xây dựng bằng đất đá sa thạch vàng, được đục đẽo và chạm trổ rất là tinh tế. Chính vì màu sắc vàng đặc trưng này mà pháo đài Jaisalmer còn có một cái tên khác là pháo đài vàng Golden Fort. Do là mình đến đây vào thời gian nóng nhất trong năm, mùa thấp điểm du lịch ở Jaisalmer này nên là đường phố thì khá là vắng khách. Dịch vụ lữ hành hay là hàng quán lưu niệm cũng chỉ lác đác thôi. Ngoài việc đỡ phải chen lấn thì cái lợi khi đi du lịch mùa thấp điểm như thế này là dễ dàng tìm được phòng ưng ý nè, view đẹp với giá rất là hời. Mình đã đặt được một phòng đẹp như vậy nè của cái hostel trên đỉnh của pháo đài. Có view thì tuyệt đẹp luôn mà chỉ mất có 6 đô thôi. Còn nếu như chọn phòng tập thể thì cũng có góc sống ảo đẹp như vậy mà chỉ có 1 đô một người thôi nha. Mà thích cái nữa là cái hostel này nằm kế bên khẩu pháo Đại Bác bằng đồng nổi tiếng của pháo đài Jaisalmer này nữa nè. Jaisalmer là quê hương của những người Rajput, một bộ tộc của các thương nhân và chiến binh rất là giỏi. Pháo đài Jaisalmer được xây dựng vào năm 1156. Đến thế kỷ thứ 16 thì thành phố bắt đầu mở rộng ra khỏi tường thành bao quanh. Và trong quá khứ thì đô thị cổ Jaisalmer từng là một nhánh nhỏ của con đường tơ lụa. Jaisalmer như là trạm nghỉ ngơi và giao thương của các nhà buôn trước hành trình băng qua sa mạc giữa Ấn Độ với các nước Ba Tư Trung Á. Điều lý thú là không chỉ dựa vào nguồn nước tự nhiên như ở các ốc đảo khác. Vị tiểu vương Mahawar Ghazi Singh từng trị vì vùng đất này để cho đào cái hồ Ghazi vào những năm 1400 để giữ và cung cấp nước cho thành phố. Đó có lẽ là lý do mà ở Jaisalmer này vẫn hiên ngang sừng sững giữa sa mạc, trong khi ở nhiều nơi khác nhiều thành cổ nổi tiếng giờ đã chìm sâu trong gió cát. Và giờ thì những cái đài vọng cảnh ở giữa hồ Ghazi này cũng trở thành địa điểm rất là nổi tiếng theo một cách khác, đó là địa điểm để check-in và sáng tác ảnh của rất là nhiều travel blogger nổi tiếng khi đến đây. Mình không phải là travel blogger, cũng chẳng nổi tiếng gì, nhưng cũng chụp được kha khá hình ở đây nè. Trên đường từ hồ Ghazi trở về thì mình đi xuyên qua một ngôi chợ nhỏ. Như các bạn thấy đó, chủ yếu là trái cây và rau củ được bán ở đây thôi, vì đa số dân số Ấn Độ là ăn chay. Ở Jaisalmer này bán rất là nhiều quà lưu niệm với chất lượng cao. Phổ biến nhất là các vật dụng làm từ da động vật có giá rất là phải chăng. Đồ da được làm hoàn toàn thủ công luôn, tuy không được tinh xảo lắm nhưng khá là dày dặn và đậm mùi da, với mức giá thì thuộc hàng dễ chịu nhất ở Ấn Độ. Bên cạnh đó thì các sản phẩm thủ công mỹ nghệ và sản phẩm chạm trổ bằng kim loại cũng rất là tinh xảo và dễ thương. Chào các bạn, hôm nay là ngày thứ 2 của mình ở Jaisalmer rồi. Ngày hôm qua trời quá nóng đi nên là quá làm biếng, không có làm vlog gì hết. Sáng nay mới mở ra để làm vlog một chút xíu. Hiện tại thì bây giờ mình và Hiếu đang đi tới đền thờ của người đạo Jain, người theo đạo Jain, một trong những cái đạo cũng rất là lâu đời ở Ấn Độ này, cùng thời với đại đạo Phật, và xuất phát từ một vị hoàng tử xuất gia. Ở trong pháo đài Jaisalmer này thì có đến 7 ngôi đền đạo Jain, và tất cả chúng thì đều được kết nối với nhau thông qua cổng và hành lang. Và nơi mà mình đến thăm là ngôi đền nổi tiếng nhất, Chandraprabhu.
kiến trúc Jaipur thể hiện rất là rõ trong ngôi đền này. Bạn có thể dễ dàng nhìn thấy là các cột trụ được chạm khắc thủ công và rất là tinh xảo. Vật liệu của ngôi đền này toàn bộ được sử dụng bằng đá sa thạch vàng nguyên chất và có vô số tác phẩm điêu khắc về vũ nữ Apsara, voi hay các nhân vật khác trong thần thoại Jain. Nhưng mình ấn tượng nhất là bên trong mái vòm của ngôi đền này được chạm khắc cực kỳ tinh xảo đến từng chi tiết nhỏ luôn. Đạo Jain là một trong những tôn giáo lâu đời nhất trên thế giới. 3 giáo lý cơ bản được gọi là 3 báu vật của đạo Jain là lòng tin đúng, hiểu biết đúng và hành xử đúng. Tất cả tín đồ đạo Jain đều phải tuân theo 5 lời thề lớn, đó là không làm ác, không có tài sản, không nói dối, không trộm cắp và tiết chế nhục dục. Những người theo đạo Jain cũng chủ trương kiềm chế gây hại cho bất cứ sinh linh nào. Vậy nên là họ thường sẽ dùng khăn che miệng để tránh sát hại ngay cả một côn trùng nhỏ nhất. Đạo Jain được chia làm 2 hệ phái chính, Digambara là lõa hình không mặc quần áo và Shvetambara chỉ mặc đồ trắng. Sáng nay thì sau khi mình đi thăm đền thờ đạo Jain xong thì tụi mình sẽ nghỉ ngơi một xíu và đầu giờ chiều sẽ đi vào sa mạc. Sẽ có một đêm của sa mạc mà cũng không hiểu sao mình lựa chọn cái thời điểm đi sa mạc hay ghê, vào cái thời điểm nóng nhất trong năm luôn. Dự báo là hôm nay thời tiết sẽ là 46 hoặc là 47 độ. Hy vọng là toàn mạng trở về. Phía trước mình là bạn đồng hành trong chuyến đi vô sa mạc cùng với mình. Ít ra cũng may mắn là có bạn đồng hành chứ không biết chỉ có một mình thì người ta có tổ chức tour cho hay không, vì chắc mình và Hiếu là những du khách hiếm hoi ở Jaisalmer trong thời gian này. Hôm qua đi ngoài đường thì loáng thoáng nhìn được khoảng 4-5 du khách thôi. Golden Fort được xem là thành nội của thành phố Jaisalmer. Bên trong tường thành là những con đường hẹp đến mức là 2 xe kéo ngược chiều có thể đụng nhau. Điều thú vị là người ta tin rằng Golden Fort là một trong số ít các pháo đài sống, hay có thể nói nó là pháo đài sống duy nhất trên thế giới. Vì ở đây vẫn có những cư dân từ rất lâu đời đang sống trong pháo đài này cho đến tận ngày nay. Nơi mà những con đường sa thạch cổ xưa trong pháo đài sẽ đưa bạn đến những tòa nhà đẹp nhất của thành phố. Đó là những Havelis, những biệt thự lộng lẫy, là chứng nhân của nền kinh tế phồn thịnh Jaisalmer. Những con đường khác thì nhỏ nhỏ lại giống nhau như là mê cung ngoằn ngoèo, khiến bạn có thể lạc lối và ngỡ như là đang bước vào nơi nào đó giống như là trong chuyện Ngàn lẻ một đêm với Aladdin và cây đèn thần, dẫu biết rằng đất này là đất Ấn Độ chứ chẳng phải Iran. Mà nghe nói là phụ nữ ở Jaisalmer này có lẽ là có giá nhất ở Ấn Độ luôn. Đàn ông Jaisalmer muốn lấy được vợ thì phải có lạc đà hoặc là dê. Ngày nay thì cũng có thể là quy đổi ra tiền. Các thiếu nữ càng mũm mĩm hay là trắng trẻo thì sẽ đòi lạc đà và dê càng nhiều. Hiện tại bây giờ đang là 3 giờ chiều và mình cùng Hiếu sẽ chuẩn bị đi vào sa mạc đây. Mở đầu cho hành trình đi vào sa mạc Tha, và tụi mình sẽ đi bằng xe jeep khoảng 1 tiếng đồng hồ. Xong sau đó thì sẽ chuyển sang đi bằng lạc đà đi vào sa mạc. Do là mùa thấp điểm nên là hiện tại khách du lịch chỉ có mình và Hiếu thôi. Tự nhiên mua một cái tour bình thường nhưng mà giống như là đi private vậy đó, được tự do, không có thêm hành khách nào khác. Trời nóng dã man luôn các bạn ơi. Thời tiết trong sa mạc sẽ rất là khắc nghiệt. Tối hôm qua mình đã chứng kiến một trận bão cát rồi, nhưng mà do tối quá thì không có ghi hình được. Giờ thì đang ngồi trên xe và bắt gặp một em lốc xoáy nhỏ nhỏ nè. Cầu trời là vô đến sa mạc thì không có gặp trận bão cát nào nha. Do đặc sản của vùng sa mạc Tha này chỉ có gió và cát, vậy nên là những năm gần đây thì chính phủ Ấn Độ đã xây dựng khá là nhiều điện gió để phát triển kinh tế cho người dân, vốn chỉ biết trông chờ vào chăn thả gia súc hay là du lịch. Bởi sau khi tiểu lục Ấn Độ phân chia thành các nước khác nhau thì con đường thông thương từ Ấn Độ sang các nước Trung Á xuyên qua Jaisalmer này cũng bị đóng. Do xung đột thường xuyên giữa Pakistan và Ấn Độ, cửa khẩu thông thương duy trì thường xuyên giữa hai quốc gia này thì chỉ có Wagah Border ở bang Punjab mà mình đã giới thiệu ngay tập 1 của hành trình Ấn Độ này nè.
Nhiệt độ ở Jaisalmer lúc này là 47 độ C. Đi vô sa mạc giữa trưa nắng như thế này thì chắc cũng rất là dễ trở thành món thịt nướng. Nên là bác Tài chở tụi mình đến một địa điểm khác để trú nóng. Và địa điểm trú nóng này là một ngôi làng bị nguyền rủa của Ấn Độ. Kunhara từng là một ngôi làng rất là sầm uất với số lượng cư dân lên đến 1.500 người. 200 năm trước thì toàn bộ người dân của ngôi làng Kunhara này đã biến mất chỉ qua một đêm và để lại rất là nhiều nỗi lo sợ, nghi vấn cho đến tận ngày nay. Điều lạ lùng nhất là không ai để trông thấy họ, cũng như không thể tìm thấy nơi ở mới của họ. Vì điều này mà người dân xung quanh vùng tin rằng ngôi làng đã phải chịu một lời nguyền ma ám nào đó. Vào năm 2003, một tổ chức săn ma có tiếng ở Ấn Độ đã cử một nhóm 30 người ở lại qua đêm. Họ đã mang theo những thiết bị săn ma tối tân và hiện đại tới ngôi làng. Những người có mặt trong chuyến đi đó đã công bố nhiều điều hết sức là đáng sợ. Họ phát hiện thấy có những bóng đen di chuyển bí ẩn. Họ thấy những giọng nói ám ảnh, dấu bàn tay trẻ con thì in trên xe ô tô. Một người cho biết thì cảm thấy có người đập vào vai mình từ phía sau. Khi anh ta quay lại thì hoàn toàn không có ai ở đó. May quá là mình đến ngôi làng này vào giữa trưa nắng nên chẳng bắt gặp con ma nào cả. Chỉ có cảm giác chút lạnh lạnh gáy thôi. Trời đã mát hơn xíu rồi, giờ thì bắt đầu hành trình vào sa mạc với các em lạc đà thôi. Lạc đà chính là loài động vật thích hợp nhất để sống trên sa mạc, có thể dễ dàng thích nghi với điều kiện thời tiết, khí hậu khắc nghiệt tại nơi đây. Lạc đà cũng là phương tiện chủ yếu để giúp con người di chuyển qua sa mạc rộng lớn này. Lạc đà ở Ấn Độ này là giống lạc đà một bướu. Nó là con vật rất là ý nghĩa với người dân nơi đây nên là họ hoàn toàn không có ăn thịt nó. Một con lạc đà thì sẽ được chủ của nó nuôi đến cuối đời. Con lạc đà ở Rajasthan này thì có giá tầm 20 triệu là cả gia tài đối với những người dân du mục. Xin chào bạn dê, bạn bao nhiêu tuổi? Tại sao bạn đen thế? Bê, trả lời đi chứ. Bê, bê. Hiện tại thì mình đang có mặt trên sa mạc Tha cùng với một người bạn đồng hành, đó là bạn Hiếu. Mình đi vào mùa thấp điểm nên là cái tour này chỉ có mình và Hiếu thôi, và may sao là mình có bạn đồng hành, chứ không thôi chắc mình sẽ không thực hiện được cái tour đi vào sa mạc này. Thời tiết ngày hôm nay ở Ấn Độ, ở tại Jaisalmer này là 46 độ C và có lúc sẽ có thể là lên tới 47 độ C. Thật sự đây là cái thời tiết lần đầu tiên trong đời mà mình trải qua cái đợt nóng đến như vậy. Cái tour mình tham gia đi vào sa mạc Tha này là của đơn vị Sahara Travel, có giá là 1.650 rupee. Ban đầu thì mình hy vọng là mình sẽ có thể có một cái cuộc đi vào sa mạc đẹp đẽ hơn và nhìn một cái sa mạc thật sự là toàn bộ là cát trắng hoặc là toàn bộ là cát vàng hết, nhưng mà cũng chỉ có một khúc là toàn bộ cát thôi. Còn như các bạn hiện tại đang thấy ở khu vực này là vẫn còn cỏ nè, và xa xa mình còn có thể nhìn thấy những cái cánh đồng điện gió nữa. Có lẽ là mình sẽ mong chờ một ngày nào đó mình có thể bước chân vào sa mạc Sahara, một cái sa mạc lớn thật sự và thật sự là khắc nghiệt. Còn hiện tại ở đây mặc dù là 46-47 độ C nhưng mà mình nghĩ là nếu mà có thả mình ở cái sa mạc này thì chắc mình cũng không có chết đâu, sẽ tìm đường ra được, và ít ra thì cũng còn rất là nhiều cây cỏ ở đây để sống, mình hoàn toàn có thể sinh tồn được. Đến chiều tối thì cũng đã đến được điểm cắm trại qua đêm. Đây là cái chỗ mà tụi mình sẽ cắm trại vào tối nay. Ngoài mình và Hiếu ra thì chỉ có thêm hai chú lạc đà, một người quản lạc đà và cái chú chạy xe jeep thôi. 4 con người và 2 con vật ở giữa sa mạc. Đây là cái chỗ mà tụi mình sẽ được chú tài xế nấu ăn cho vào tối ngày hôm nay. Có lẽ là tụi mình sẽ ngủ ở mấy cái giường chỗ này. Nói là cắm trại chứ thực chất 4 người tụi mình sẽ ngủ trên những chiếc giường sắt này nè. Với mùng là bầu trời đầy sao và mền là những cơn gió nóng chứa đầy cát rát cả mặt. Và bác quản lạc đà thì nhanh chóng làm nhiệm vụ nấu bữa ăn tối cho cả 4 người. Đó là những chiếc roti được nhào và nướng ngay tại chỗ, là một nồi súp đai ăn kèm. Nó là một bữa ăn rất là đơn giản nhưng mà mình lại thấy nó ngon nhất trong các bữa ăn vừa rồi. Thật sự thì ở đây cũng không phải là một cái sa mạc quá là đẹp, nhưng mà trải nghiệm một đêm ngủ trong sa mạc thì mình nghĩ cũng khá là thích đấy.
Và hy vọng là tối nay mình sẽ có thể săn được Milky Way. Hiện tại thì mặt trời vẫn đang còn cao, mặc dù là bây giờ đã gần 7 giờ rồi. Bây giờ là 7 giờ kém 20 rồi. Mình đi ra chơi với lại mấy bạn lạc đà đây. Tại vì có một người bạn ở Việt Nam, một ông già Việt Nam nhờ mình gửi lời chào đến các bạn lạc đà. Đây là hai bạn lạc đà, là bạn đồng hành của mình trong cái chuyến đi vừa rồi. Hai bạn đấy đang ăn cỏ khô. Tội nghiệp chưa, ở đây thì không có nhiều thức ăn tươi nên là hai bạn ấy đang phải ăn cỏ khô. Chào ông già nha, đây là bạn lạc đà. Đã 7 giờ tối rồi nhưng mà trời thì vẫn còn rất là sáng. Đôi chân trần của mình một mình cứ bước đi trên những đồi cát trong vô định. Cứ như thể cả cái sa mạc này chỉ có mỗi mình. Chào mọi người, bây giờ đây là khoảnh khắc bình minh ở trên sa mạc Tha. Tối hôm qua thì mình đã có một cái buổi tối dưới khách sạn Ngàn Sao rồi. Đây là cái chỗ mà mình đã ngủ tối hôm qua. Thật sự thì trải nghiệm ngủ ở trên sa mạc nó cũng có nhiều cái thứ rất là lạ. Ngủ không có ngon cho lắm đâu, tại vì gió rất là nhiều, mà gió đây là gió nóng, gió hơi nóng và cát nó phả vào mặt rất là nhiều. Sau đó thì có một đàn chó hoang tới đây nữa, tụi nó lục sục hít ngửi cái chân nên là cảm giác rất là sợ. Mình cầm sẵn cây tripod rồi, nó mà đụng vô người thì là phang luôn. Nhưng mà may là có hai chú dẫn mình đi cùng á, đuổi đàn chó đó rồi nên không có sao hết. Sáng nay thì mình dậy tầm khoảng 5 giờ để ngắm bình minh, và bây giờ thì mặt trời đã lên khá là cao rồi, nhưng mà cái bình minh lúc mà mình đón thì rất là đẹp, cái hột gà cực kỳ đẹp luôn. Đây là cái quang cảnh xung quanh ở cái bãi cắm trại của mình, chỉ có mình và Hiếu thôi, và thêm hai chú dẫn đoàn cho mình nữa. Sáng nay tụi mình sẽ ăn sáng uống chai xong rồi sau đó thì bắt đầu sẽ đi ra khỏi sa mạc. Mình tranh thủ dạo bộ thêm một chút trước khi khởi hành quay về. Sáng nay thì lòng mình cứ xốn xang lạ kỳ. Giữa bốn bề hoang vu thì con người quá là cô đơn và nhỏ bé. Hơn 20 ngày vừa qua, mình đã quên hết sự đời để hòa mình và cảm nhận những điều lạ kỳ của vùng đất Ấn Độ này. Vậy mà sáng nay nằm dưới đất mẹ, giữa cái cảnh thiên nhiên hoang vu này thì bao nhiêu cảm xúc cứ quay cuồng và giằng xé. Hành trình thì sắp kết thúc rồi, những ngày rong ruổi cũng sắp kết thúc rồi. Một chút nhớ Việt Nam, thương con nhưng cũng tiếc nuối vì không thể kéo dài hành trình thêm được nữa. Tạm biệt Jaisalmer, mình sẽ đến với địa điểm cuối cùng trong hành trình này. Mong các bạn sẽ cùng đi đến cuối chặng đường với Hà Ngang. Cảm ơn cả nhà.